Đầy Vàm, sông Vàm Cái Sơn. Con sông ở phía trước mặt đó, xa xa đó là con sông Cái Răng, sông Dầm Sáng. Cái cửa sông Cái Sơn này cũng rất là rộng. Ở trên vẫn có thể thấy được cái cầu Cái Răng, ở đằng kia. Buổi sáng ở đây là chợ nổi, rất là nhộn nhịp. Cái bờ kè của rạch Cái Sơn đang hình thành. Nó chưa hoàn thành hết, nhưng mà mọi người đã có thể ra để ngắm sông, ngắm tàu thuyền qua lại. Bờ kè hình thành.